Hàng tượng chạm tay chắc chắn thì sẽ đẹp và có hồn hơn rất nhiều so với hàng chạm máy CNC hàng loạt trông rất dập khuôn, vì hàng chạm tay còn liên quan đến cái độ tinh xảo và cảm xúc của người thợ khi mà chạm vào tác phẩm. Thợ giỏi tay nghề thì mỗi bức là một tác phẩm nghệ thuật thổ hồn khác nhau vào từng chi tiết, sắc nét, thần thái và dáng tượng. Hàng chạm CNC thì chỉ chạy theo file 3D, đường nét thì chuẩn xác nhưng trông lại không có hồn, thường dập khuôn giống nhau hàng loạt. Chạm cả trăm bức thì cũng như cả trăm bức, mỗi viên đá quý thì sẽ có những cái vân vết khác nhau. Khi mà thợ chạm tay nếu biết điều chỉnh thì sẽ điều chỉnh theo thớ đá, bóc tách làm sao cho phù hợp, và khi mũi kim đi vào từng chỗ dễ vỡ, những người thợ sẽ biết cách điều chỉnh lực làm sao cho phù hợp để tránh bị vỡ hỏng. Vì là hàng chạm tay nên mỗi một tác phẩm tượng có những cái tính độc bản riêng, mỗi một bức tượng thì sẽ có những cái nét chạm không thể nào giống nhau hết được. Và điều đặc biệt là đối với những tượng chạm trên đá quý còn khó hơn nhiều những bức tượng chạm ở trên gỗ, vì với tượng đá thì từng đường kim, mũi chạm thì đều phải chuẩn, mà nếu hỏng thì sẽ làm nứt vỡ hỏng cả một tác phẩm. Đá quý độ cứng rất là cao nên là rất khó chạm và mất rất nhiều thời gian. Tượng gỗ thì mềm mà dễ chạm, nếu mà có gãy thì có thể chỉnh hoặc là gắn lại được. Và đây là một cái lô tượng ruby vừa mới hoàn thiện xong và đều là những chất lượng rất cao. Mỗi bức tượng thì đều là những cái bức nhỏ gọn thôi, bằng một đốt tay, nhưng đều là những chất lượng tuyển chọn đỏ au, và những bức chất kính thông đèn chất lượng cao, đều là những chất lượng hiếm và khác biệt hoàn toàn so với những bức mà chất chưa trong đèn bằng hoặc còn xen lẫn rất là nhiều màu. Mỗi một tác phẩm thì đều là những cái nét chạm tay từ những người thợ nghệ nhân Sài Gòn, rất đẹp và sâu sắc mà chỉ có từ vài triệu một bức thôi.